che mắt thì có thể nhìn xa hơn, đúng không ạ? Sổ chi khẩn họ, sổ chi được, tuyệt vời. Nói chung là khi các bạn học xong ấy, các bạn học xong một thứ luôn, các bạn đọc đó, đúng không ạ? Và hãy ghép vào các chữ để có thể nhận rõ hơn. Và một cái nữa nha, học xong rồi mọi người đừng có thể để như thế, nó thật sự đó, đúng không ạ? Mọi người học xong rồi mọi người đừng có để y nguyên như thế. Mọi người hay bị cái là gì ạ? Mình có một tờ giấy A4, đúng không ạ? Các bạn có một tờ giấy A4 này, xong các bạn viết ni họ, xong lại dòng ni họ, ni họ, ni họ, ni họ. Thế thì đang mình viết theo gì ạ? Mình có viết như thế, viết như thế thì gì ạ? Chắc là ni họ, ni họ, ni họ, ni họ. Chắc là các bạn hãy viết nó hiệu quả hơn ý. Tại sao? Nếu mà mọi người viết theo cái dòng chữ này đúng không ạ? Mọi người đang có thể làm gì ạ? Mình luôn đặt chữ trên kia rồi. Như là cái rồi như là mọi người có thể là mọi người bị cậy vào mọi người vào chỉ bạn mình viết tắt thì chưa cần viết luôn, đúng không ạ? Thay vì như thế mọi người hãy gì ạ? Trang giấy nó thành 4 phần hoặc thành 6 phần, đúng không ạ? Mọi người tập như thế này. Sau khi mọi người viết xong phần này rồi, mọi người ý họ, đúng không ạ? Trong một này ý họ xin chào, ok chưa? Mọi người cầm phần này vào cho cô che phần lại chẳng hạn. Rồi bắt đầu cô ý não bộ gì ạ? Nhớ ra là suy nghĩ, cô ý không có đáp án hiện ở trên nữa, mình phải tự logic ra ghép này viết như thế nào, có việc gì này, nhân này, bình này, điều này, đó, ngữ này, từ này. Anh trai đang ngồi hát thì chị gái thế nó sẽ logic hơn, nó tránh trường hợp là gì ạ? Mọi người bị nhìn lại, mình có đáp án ở trên rồi và mình đang bị viết theo gì ạ? Viết theo cái chân khoảng chưa ạ? Em viết thêm một cuộc hạt tiền nữa. Nói chung là tùy theo các bạn có thể viết thêm một cuộc hạt tiền, một cái ví dụ hoặc là một cái tùy theo các bạn. Nhưng mà nhớ nha, tập vào mình làm đâu mình tập đáp án vào điều đấy. Còn hơn là viết theo kiểu cả nhà hàng hàng nhằng nghe nó bị đấy. Và nếu mà mọi người gì ạ, mọi người chán viết rồi thì cô nói rồi có rất nhiều cách đúng không ạ? Mọi người có thể là gì ạ? Gõ, nhưng mà nhớ nha, gõ máy là không viết tay, gõ máy chứ đừng có gõ máy thôi nha. Gõ máy hay gõ nhắn tin hoặc là gì ạ? Chuyện đọc cũng đọc bài đơn giản đúng không ạ? Như thế đọc từ đâu? Tài liệu ở đâu? Cái chính sách các bạn không biết đó, chính sách các bạn không học đấy, lấy từ đâu? Các bạn không học, các bạn có thể đơn giản đó gì ạ? Ông nặng thì nó vui, bạn gõ ra bạn viết ra đúng không ạ? Viết chẳng hạn. H1 đến H3, H2, H3 cô chắc chắn với các bạn là các bạn không biết chữ Hán. Bắt đầu đến H4, H5 đấy. Các bạn từ H1 đến H3 hoặc là không biết viết đi, các bạn chỉ có máy ấy. Cũng chắc chắn là lên H4, H5 thì em sẽ bị ngợp đấy. Rồi em bị ngợp luôn. Thật đấy, cô nói thật. H3 các bạn thì học rất là ok ra đúng không? Nhưng các bạn chỉ sang H4 số lượng từ vựng nó nhiều hơn. Và cảm giác các bạn số lượng từ vựng ấy, nó cảm giác nó khó hơn, nó nhiều nét hơn. Vô lỗ. Ở ngoài 12 giờ mình còn mở mắt rồi. Quen quen. Tại vì mình ngủ được. Có biết không? Nhớ mất làm như đủ dễ rồi. Nó rất khuya. Đó. Nhưng mà ngủ đi nó khuya là cái gì? Làm thế nào thì vẫn phải viết được như các bạn thôi. Bây giờ thì các bạn bảo các bạn tiểu học đang viết gì? Bóc này, bóc ngón, bóc ngược, bóc phải này, xong hất lên, hất xuống này, đúng không ạ? Xong các bạn bảo gì ạ? Ôi em không biết viết được không? Bạn nào mai sau em phải đánh máy, đúng không? Em không biết chữ A, chữ đúng không? Mai sau em phải đánh máy, em có viết ra chữ đâu? Chắc chắn nếu mình là phụ huynh thì mình bảo không được, vẫn bắt buộc phải viết đúng không ạ? Thì bây giờ cũng thế, thì các bạn là giống như y hệt các bạn tiểu học thôi.
ạ, ở một cái trang PDF giúp phát riêng cho các bạn tháng 1 đến tháng 2. Và cái này thì tất nhiên là gì ạ? Là sự kiện. Cái này là phần quà nói là tháng 6 thì gửi tặng mọi người, nhưng mà bởi vì là gì ạ? Lại chụp lại thời gian nên là chúc cùng tháng năm tổng hợp giữa phát từ H1 đến H3, đúng không ạ? Ok, nếu mà mọi người muốn nhận thì mọi người có thể sang gì ạ? Ở Hà Nội, đúng không ạ? Ok, ta để đặt của đúng không ạ? Rồi sang đi thì lại chung ngắn. Ok, em xin lại trải nghiệm ok, đúng không ạ? Đây cái này đó, cũng như đúng không ạ? Ở Hà Nội, đúng không ạ? Không sao, đúng không ạ? Chúng ta học mãi mà. Ok, rồi. Nhớ đâu nó phải đáp, nhớ đâu nó phải. Đây có một bạn đang hỏi H2 đúng không? Đây bạn đang hỏi H2 đúng không? Cô giới thiệu lại một lần nữa để cô quay lại bài học nha. Nếu mà H2 bên cô ấy thì nó sẽ rơi vào khoảng tầm 20 buổi cho các bạn. Và lộ trình H1 đến H3 bên cô hiện tại là các bạn sẽ thấy là bên cô sẽ không dạy theo lộ trình theo 2 không nữa, mà bên cô dạy theo lộ trình mới rồi, là lộ trình HSK bản 3.0 chương mới cho các bạn luôn. Sách mới cho các bạn. Các bạn dễ kẻ ở trên lớp để nói của các bạn dễ kẻ bắt đầu ạ. Sẽ có 6 tháng sử dụng lại ở cái phần để năm gì ạ? Việc lắp các việc làm luôn. Mọi người có thể là đăng ký trong khóa HDK 1 nó chỉ rơi khoảng tầm là còn 2 tháng là mọi người xong, đúng không ạ? 2 tháng rưỡi, nhưng mà 6 tháng để được sử dụng cơ. Ok, thẳng vào thứ 2 nha. Ok chưa ạ? Rồi. Nếu các bạn có vấn đề thì các bạn có thể nhắn ở đây luôn nha. Qua bài nghe. Alo là năm lớp bao nhiêu học sinh nhá? Lớp bên cô thì sẽ có 2 hình thức. Nếu mà em muốn chọn lớp nhỏ thì nó có thể chọn lớp gia sư từ 1 đến 3 bạn. Còn nếu mà lớp đông thì ta sẽ rơi khoảng 8 đến 15 bạn. Em đi hôm nay tôi mua tìm đấy. Hôm nay có những cái yên vào tìm được ngủ. Ngủ bất ngờ phải em đâu. Học quay lại như này. Ngay buổi tối không? Em muốn tham khảo lớp nào ạ? 你是新来的老师吗？对，我是新来的老师的。那ngay buổi tối không? An vừa nãy họ muốn hỏi là lớp 2 đúng không? Em muốn học bằng lớp sáng. Lớp môn, lớp sáng, lớp chắc là chỉ lớp gia sư thôi. 5 bạn, như em hỏi đúng không? Nhưng mà lớp sáng thì chỉ có cô, chắc chỉ có lớp gia sư thôi. Lớp trong được trong đa được không? Lớp trong được tương tác. Như lớp bạn có tương tác, các bạn tham khảo có tương tác nha. Các bạn sẽ có đồng hành gì ạ? Cô giáo viên chính và một trợ giảng, đúng không ạ? Và về nhà các bạn sẽ gì ạ? Có thể ngay thông minh nữa. Có nghĩa là các bạn không chỉ tương tác ở trên lớp, 1-2 tiếng trên lớp mà các bạn tương tác về nhà luôn. Và nếu mà lớp to chỉ có rơi 8 đến 5 bạn cho các bạn thôi. Còn nếu mà các bạn không giáo sư thì bên cũng có giáo sư 1, 2, 3 các bạn. Lớp như hiện tại thì nhiều bạn lớp viện đông ấy, hết cái là sinh viên làm về cái cạnh sinh viên này thì nó sẽ rất là ít. Còn nếu mà sáng thì bạn sẽ cô cấp gia sư hoặc là viên giám đốc chỉ có trong là
生我爸爸，对吧？好，燃烧。Sau đó đi cá đúng không ạ? Chúng ta sẽ dùng là khẩu khẩu ta. Ok, xe của tôi to một con cá to khẩu ta. Đây, 20 đồng thành chồng. Đây sớm năm gì một chơi đi. Các bạn ơi, các bạn cho tôi xin phép hỏi 2 giây thôi. Các bạn thấy nó bây giờ sau sau là co, em có thể nói là sau. Bảo tuổi nhé. Nữa à 3 điểm này. Ok. Tiếp tục nha. Khi nào có mẹ ăn chay. Khi nào có nay ăn chay. Nói chuyện thôi các bạn ơi. Các bạn biết làm sao thì biết ra chưa đi đại học giảng bên này. Đi đại học mới phải giảng bên này bên nhà nói chuyện này. Là để học tăng đẳng nó. Thì nó mất. Học tiếng Trung. Rồi chúng ta có ăn chay. Bạn ăn chay. Đấy, ăn chay là吃素。素食ở đây là chay đúng không ạ? Hoặc các bạn nghĩ là đơn giản素ở đây là những chay. 吃素。素食。Hello Vân,你好你好，吃草吗？Thì là con bò rồi em ạ. Đúng rồi, thì là người mà người ăn chay. Thì ăn chay đâu chỉ ăn rau thôi đúng không? Người ăn chay này không lầm đấy. Chay không chỉ rau đâu. Chay không chỉ có ăn rau đâu các bạn. Ăn chay người ta còn ngoài ăn gì ạ? Ngoài蔬菜ra nha. Có ăn gì? Ok, rau xanh chắc chắn rồi, không được nhiều. Nhưng mà ngoài ăn chay thì ăn rau là gì? Ăn cỏ. Em ơi, không còn ăn cỏ, ta còn ăn rau. Nào,蔬菜, nào ăn chay ra蔬菜là gọi gì mà? Đúng không bạn biết? Ăn chay nhưng mà người ta vẫn phải để không nó không nhưng mà đi này không thể gì không là đâu đúng không ạ? Không đâu đúng không ạ? Có gì nữa? Cũng phải chất đạm đúng không ạ? Mà chất đạm đấy từ đâu ra? Đâu là chất đạm? Chất đạm. Chất đạm nữa. Ui, chính xác. Ăn các loại hạt đúng không ạ? Đúng rồi, mình phải ăn hạt chứ. Có hạt nhiều, hạt lạc này, các loại hạt đúng không ạ? Thì mình có các loại như thế, mình gọi là như củ hoa sô các kiểu đó. Lạc này, hạt điều này, ốc chó này, vân vân làm lây lây. Mình gọi là như của đây là như của lắc chi ta là không chỉ là chi ta được nghĩa là ăn chay nhưng là ăn thôi như của các bạn khô đúng không ạ? Hoặc các bạn đậu đó, ăn chay của mình không ăn rau đâu.
rồi, em ăn được phần chứ. Cảm ơn nha. Ăn cả tối rồi em ăn rồi. Đây cả rồi quay lại nha. Có chư phụ để là nếu các bạn nói đồ ăn chay ấy thì có là phụ phụ ăn chay phụ đúng không ạ?小花生小花生什么意思？花生很辣，小花生辣椒啊。辣椒老师是因为rồi cho em hỏi từ đặc canh lắc quá lắc quanh ơi lắc quanh ơi bạn lắc vô không cho em gọi tiếp nha ok chưa ạ? Dập tiếp được không? Phải đâu đây là cô đưa mọi người về thơ đúng không ạ? Bây giờ mọi người nặng 5 người mặc thơ và mọi anh nên là không biết TikTok hạn chế rồi á chắc đánh mà nên là những cái gì các bạn hỏi về khóa học ấy, thì là các bạn cô đọc bên cô ở đây nha, tại vì hôm trước cô nói nhiều cô không phải đánh là thôi chúng ta phải nhá, có ngày nào đúng không ạ? Thiên thiên hoặc là tỷ thiên là chữ nào cũng phải dễ đúng không ạ? Lỗ thiên thiên chữ dễ chưa dễ chưa tao ngủ quên mày có giờ dạy rồi tao chưa ạ? không bị lắm dễ cứ đổi rồi đó là chị tao xuống bật đèn ở ngoài đúng không? Ôi nó lặp lại không có giật tim này. Rồi.
越多，cộng danh từ cho cô thi rồi. Rồi cho cô nhá. 现在越来越多的人喜欢拿出了lấy ra 手机điện thoại để 看时间的这个看时间。đấy, mình chỉ có hai động đầu tiên là lấy điện thoại ra và là gì? 看时间是吗？拿出này,拿là cầm ôm, bây giờ mình sẽ nói về đi một phần thời gian. Tôi vẫn cảm thấy, đó là từ tôi vẫn cảm thấy vừa还是觉得我还是觉得dùng đồng hồ sẽ thoải mái hơn. Đó là từ dùng đồng hồ là gì vậy? Đồng hồ là gì? Số biểu, số biểu. Đấy, đồng hồ đeo tay nhá. Đấy, đó là từ số biểu. Tiện hơn đó là từ công bao biện. Đấy, công ở đây là công bao biện. Rồi, 现在越来越多的这个càng ngày càng nhiều. Đấy, càng ngày càng nhiều cái gì? Thì mình cho cô một công thức là 越来越多cộng với danh từ 越来越多cộng với danh từ. Rồi tiếp theo là gì? Lấy điện thoại ra đúng không? Lấy điện thoại ra, nói thường lấy ra. Lấy điện thoại ra để làm gì? Để xem thời gian, xem giờ, hạn thời gian, xem giờ, xem thời gian. Nhưng tôi vẫn là cảm thấy dùng cái gì đồng hồ số biểu, dùng đồng hồ để gọi là coi giờ tiện hơn đúng không? Dùng đồng hồ tiện hơn,方便tiện lợi hơn tiện hơn. Không phải là không方便tiện hơn. Rồi ok ạ. Theo dõi câu số 2 nhé. Anh ấy luôn nỗ lực làm việc. Đấy chính là từ Lương nào vậy anh? nói nào? Y trú nỗ lực công suất. Đấy, cho cô từ y trú là một cái từ là Em gửi cho anh nha. Y trú nỗ lực công suất. Hiện tại đã là giám đốc của công ty chúng tôi rồi. Hiện tại đấy已经是我们公司的经理了。Lơ điểm sau câu chuyện thay đổi đã thể giám đốc của công ty chúng tôi rồi. Thì ha y chủ đích là luôn luôn đấy, đủ việc công việc, nỗ lực làm việc. Hiện tại thì đã là đúng không? Dương trưởng đã là giám đốc của công ty chúng tôi. Trên chuyện của tân công sư có riêng y trú nỗ lực công
rồi là từ trước đến nay nó vẫn như hay điện luôn luôn số 3. Rồi chúng câu thứ 3 nhé. Công ty dạo này làm sao vậy? Công sư dậy thì dần lo. Chúng để hỏi sao vậy? Thì dần mình lại không ngủ mình dần lo. Mình đi ra ngoài mình gặp bạn gọi là hai giờ buổi sớm hai học tiếng văn hai dần lo. Dần lo. Rồi để dần lo là làm sao vậy? Công sư dậy thì dần lo. Vấn đề chưa giải quyết chưa được chiều vân vẫn chưa giải quyết hai bé chuyện thì vấn đề mới lại rồi xin để vân rồi lọ đã đúng rồi có từ đâu là lọ rồi cho cô lại nhá. Công ty gần đây dạo này dọc lo làm sao vậy? Phải như thế nào cho mình làm sao vậy? Gì gọi vấn đề cũ này ở đây mình có từ là chiều đúng không ạ? Sự nghĩa với từ xin là mới này chưa có gì đâu vấn đề hai mấy là vẫn chưa chỉ là dọc lo là làm sao vậy? Gì đúng chỉ là thì vấn đề với lại yêu ở đây là đấy đã chia rồi đúng không? Nó lại rồi yêu hành động yêu hành động yêu rồi thực hiện cái hành động cái sự việc lại xảy ra lại được sản phẩm và trong đấy rồi yêu nói là rồi bạn cho câu số 3 kết thúc câu số 3 câu mới nhá cho câu số 3 câu mới là chỉ khi nắm được một chút của vấn đề chỉ khi nắm được một chút của vấn đề rồi cho cô nào chứa yếu đấy chỉ có vậy chứa yếu rồi bây giờ cho bạn phẳng của là nắm rõ được chắc được không phẳng của rồi phẳng là có vấn ý vấn đề như là mấu chốt thì mình sẽ có từ quan trọng đấy nắm được cái gì các bạn nắm được mấu chốt này của cái gì là của vấn đề đấy chúng ta được là gì只有把握了问题的关键chỉ có nắm gọi là nắm được cái mấu chốt của vấn đề mới có thể đấy才能rồi才能như nào nhanh chóng tìm ra cách giải quyết vấn đề chúng ta từ nhanh chóng là gì phải tìm ra thì mình sẽ có từ trò tỏ đấy trò tỏ 解决问题的办法cách tìm được cách mình sẽ có từ trò tỏ 办法什么办法解决问题的办法đấy vấn đề gì sorry biện pháp gì cách giải quyết vấn đề rồi cho cô nhá ở đây mình có từ bảo hộ có nghĩa là nắm chắc đấy nắm chắc bây giờ nắm chắc cơ hội này đấy nắm chắc thời cơ nắm chắc mấu chốt như từ bảo hộ là vấn đề được quan键đây là mấu chốt đấy then chốt vậy thì chỉ có nắm chắc được cái gì cái mấu chốt then chốt của vấn đề thì mới có thể chỉnh khoa là nhanh
chóng làm gì? Nó tìm được đấy, bạn phải tìm được cách giải quyết, tìm được cách làm sao giải quyết vấn đề chỉ ở chung quanh cái sao đấy, tìm được cách giải quyết vấn đề của các bạn. Bởi vì nó là kháng sinh cho nên không thể nào sử dụng cái thuốc này được. Mà đóng chừng nha, bạn hợp với lại cái tác dụng tinh dầu có trong cái thực phẩm insulin này. Bởi vì bạn quên cái nhá. Các bạn đăng ký file luyện dịch và đăng ký khóa học qua rất là dung khô ha, thì có thể thông qua rất là để tham khảo tài liệu luyện dịch bên cô. Tài liệu luyện dịch bên cô thì sẽ có các cái lĩnh vực liên quan đến chuẩn bị làm để công ty với 3 lĩnh vực này. Đấy, hiện tại thì cô đang like lĩnh vực văn phòng thương mại với 3 level, 3 cấp độ, tổng số 3 level sẽ 75 bài. Nếu bạn không có thời gian để chúng ta tham gia các lớp học thì có thể đăng ký file luyện dịch. Đấy là file luyện dịch. Trong cái bộ file luyện dịch với 3 level này có tổng hợp đầy đủ các cái tin tức liên quan đến lĩnh vực văn phòng thương mại. Thì mình có thể luyện dịch để chúng ta học tưởng tượng học các câu nói chuyên dụng. Thì một level như vậy mình sẽ nhận được các bài thuộc luyện dịch các bài thuộc bao gồm các câu tiếng Việt đấy, các câu tiếng Việt này thì nó sẽ trải đều đa dạng các câu không trùng lặp này. Bạn sẽ học về đa dạng các chủ đề trong file level này. Và mình sẽ nhận được các file đáp án bao gồm phần hơn câu chủ vợ. Các đáp án mình sẽ có phần học vợ, phần tình đọc 3 phần câu, giải thích chi tiết của vợ. Thứ hai, thứ ba là các bạn sẽ nhận được một video hướng dẫn dịch. Mình vừa có thể mở file và vừa có thể mở video là vừa nghe cô hướng dẫn dịch và bạn có thể dịch cùng luôn. Đấy, mình có các video hướng dẫn để bạn có thể thông tin về cho sức khỏe nhé. Gọi là học thêm được một chuyên sâu, chuyên sâu. Ngoài ra thì bên cô thì có các khóa học về các lĩnh vực chuyên sâu, thì hiện tại bên cô đang có các khóa học cho người bắt đầu và cho người đã có nền tảng kiến trúc cơ bản. Thì nếu như mà bạn mới bắt đầu học kiến trúc, mình muốn học từ đầu về đi sâu vào trong gọi là đi tiếp vào các công việc luôn để là kỹ năng cơ bản, bên cô sẽ dạy từ đầu bài bản nhé, nghĩa là dạy từ phát âm này, dạy về các kỹ năng nghe nói viết này, thì sẽ không dạy bạn trong những ca hàng ngữ mà dạy bạn rất trực tiếp về công việc luôn. Thì dạy về các chủ đề công việc luôn, gọi là ở cái trình độ cơ bản. Còn nếu như bạn nào đã có trình độ cơ bản tầm 2-3 tối thiểu thì mình sẽ đăng ký vào một cấp chuyên sâu. Thì khóa học này vừa dạy bạn các kiến thức chuyên sâu, vừa gọi là đào tạo kỹ năng nghe và phản xạ của bạn rất là mạnh. Đấy, thì bên cô thì sẽ, tại vì là khóa giao tiếp cho nên bên cô luôn tập trung đào tạo bạn 2 kỹ năng nghe và phản xạ. Trong các buổi học và các cái bài về nhà đều sẽ liên quan đến nghe và nói. Trên lớp thì mình sẽ học về các cái chủ đề công việc, ví dụ như là các bạn đăng ký lĩnh vực văn phòng thương mại, mình sẽ học các cái nhân sự này, trao đổi mua bán, thu mua, trợ lý, kế toán, vân vân. Những chủ đề công việc đấy mình vừa học đúng không? Đấy, vừa học câu và phương pháp rồi cho bạn sử dụng ngay tại trên lớp. Một lớp nhóm trên cô thì tầm khoảng là từ 7 đến 10 bạn thôi, cho nên là chúng ta có thể huấn luyện nó như thế này. Đấy, cứ lên buổi học bạn sẽ học cái vấn đề không sâu sự kiện này. Đấy, sau đó mình sẽ là tiếp tục trong các sâu như là ghép cặp để nói, sâu của chúng ta. Và chúng ta sẽ có những bài tập ở nhà để vì có đôi khi có nhiều bạn thì chưa có môi trường làm việc, mình chưa đi học gì gọi là chuẩn bị chưa. Đấy, mình sẽ cần có những cái bài tập để bạn duy trì cái việc học để mỗi ngày. Sẽ có những bài tập như vậy, bạn nói xong thì đều quay video ghi lại cho nó cho giáo viên để trợ chỉnh sửa giáo viên và ý cái lỗi sai, những cái cần cải thiện. Bạn không phải là gửi chúng tôi, nhưng chúng ta sẽ có bộ phận trong việc các bạn là hỗ trợ rất là nhiều. Hiện tại thì nếu như bạn đăng ký thì mình sẽ nhận được các ưu đãi sau. Đấy, đăng ký khóa học trước mỗi năm 16 mình sẽ nhận được các ưu đãi là voucher 300k. Đấy, khi đăng ký thì bạn sẽ kèm theo hashtag cái hashtag này, bạn sẽ nhận ngay một voucher giảm 300k. Học phí bên trên cô là học phí gốc là chưa được giảm, chưa được giảm các bạn nhé. Cho nên mình đăng ký và mình kèm theo hashtag là mình sẽ nhận một voucher 300k, mình sẽ còn giảm nữa. Đấy, thứ hai là áp dụng cho 3 công việc. Đấy, bao gồm các cái chủ đề mà bên cô đang dẫn. Thì cái app này bạn chỉ cần đăng ký form tại tiếng Anh thôi, mình sẽ được tặng cái
tốt bạn sử dụng hết cả luôn. Còn nếu bạn đăng ký bên ngoài bạn phải mình chỉ có học cho đến chuyên, còn nếu bạn muốn học hết thì sẽ cần mua app. Thứ ba là bạn đăng ký thì sẽ đọc một level của đăng ký riêng, không thì bạn kèm luôn nhá. Và giới hạn cái hoạt động này trong năm 6 và sắp tới ngày 11, 12 cô có AT bên cô sẽ khai giảng các lớp học về đa lĩnh vực. Thì nếu bạn muốn đăng ký cho cái ngày khai giảng từ ngày 10 cho đến ngày 16 này và 15 này thì mình có thể thêm cái livestream ra hiện tại để tham khảo và đăng ký để nhận ưu đãi nhá. Chúng ta nên dùng từ chiếm chế họ các bạn, cả đường chiếm chế họ. Chọn môn thì thường nghĩa cho kiến thức các bạn ha. Rồi cho cô này. Cuộc họp lần này mang lại cho chúng ta một cơ hội tốt để giao lưu. Thì chúng ta được trưa sự là lần này, hội nghị là cuộc họp đúng không ạ? Trưa sự hội nghị mang lại cho chúng ta, vậy thì chỉ mang lại cho ai? Đấy, ở giữa từ hội vậy của mình, đấy, vậy của mình带来là mang lại,带đã mang lại đúng không? Đấy, hoặc là chúng ta sẽ dùng từ提供了, bạn thấy từ提供了, cung cấp cho cơ hội để giao lưu, cơ hội để giao lưu, chúng ta được giao lưu,机会là cơ hội. Đấy.这次会为我们提供了交流的机会。Chúng ta có từ cuộc họp sẽ là hội nghị, danh từ chỉ cuộc họp. Đấy. Trên次là lần này, cuộc họp lần này đã vì chúng tôi cho chúng tôi bạn dịch cái động từ trước, giới từ ấy, giới từ đi kèm theo sau đó là một cái danh từ chỉ luôn luôn để nó dịch cho một động từ là cung cấp gì. Rồi bạn có thể dịch sau cái động từ luôn là cung cấp cho chúng tôi một cái cơ hội để giao lưu, giao lưu, chi hội, cơ hội nhá. Đấy, giao lưu的机会。Mỹ bà ơi, có ai từng nghĩ là chồng cái bé thành đau lắm không? Tôi phải nói thật nhé là hồi trước tôi bị khô rát, mà không, phải nói là hạn hán luôn ý. Không phải có tôi đâu mà chồng tôi cũng giúp thành hợp lý. Thế này, ai có muốn làm đẹp được không? Đã có rất nhiều những cảnh báo từ bác sĩ và đồng nghiệp của bác sĩ không mang lại, bác sĩ cháu về vân vân. Nhiều người để bụng lao vào con đường mạnh và để làm điều và điều sâu nhất. Rồi, ok. Cô có sẽ lại lên mình. Chiều nay 1 giờ cô lại lên live nữa, thì trên đây các bạn có thể vào qua live với cô nhé. Chiều nay 1 giờ à. Các bạn chiều nay 1 giờ. Các bạn đừng lên. Đấy 1 giờ thì cô sẽ tiếp tục live. 每天我都是上午10点和下午1点直播，所以你们对商务汉语有兴趣的话，请找美感，我是专门教商务汉语的。Rồi vậy thì tạm thời hôm nay bây giờ sorry, bây giờ tôi sẽ live ở đây. Chiều cô lại tiếp tục cái phần này. Đấy, chiều nay bạn có thể xem vào lúc rồi nhá, cô lại lên live cân này nữa. Rồi,我们就是在这儿结束吧，到这吧。下午1点先哈，下午1点。At the moment, whilst I genuinely believe we need to take away Iran's capability of building nuclear weapons, we also need, when we take action, to make sure there's decisive outcomes, and we haven't got a decisive outcome at the moment. I think it's a cocktail of solipsism and panic when someone says, I'm calling the shots. And we've seen that consistently from Trump
throughout this whole conflict. He went into it thinking that it was going to be an easy sweep, he could take out the regime and move on, and that's clearly proven not to be the case. He's floundered since. There's been no plan throughout the entirety of this, and we're all paying the price. We're all literally paying more for our goods as a result of this attack. Is this more important than Iran having nuclear weapons, and also the death of about 50,000 people in Iran caused by their own people, caused by the IRGC? Yeah, so I don't think Trump is intervening because of the death of Iranians. Well, I think he did say that part of it was that, and does it matter if what he is doing is trying to stop that from happening, even if you don't believe it? Otherwise, what is the alternative? Do we just sit by and just watch it because we don't want petrol prices to rise? Yeah, well look, I want us to be stable here. I want there to be peace around the world. I don't want extrajudicial killings in any countries at all. And the Iranian community are split on the actions of the US on this, because there are real consequences for them as well. Many of them have had, their homes flattened. They've had to flee. Very sad. Really, really sad. But the way to execute it was not this. The closure. Well, there's one suggestion I would make, with the benefit of hindsight. The closure of the Strait of Hormuz was foreseeable. It was clear that the Iranians were going to use the levers at their disposition, and one of them is controlling a very, very influential waterway. So it would have been sensible to have secured the Strait of Hormuz before launching the military attacks to prevent them from doing so. That was not done by the US, and we are all paying for that. You put US Navy ships in the Strait of Hormuz. No, but you were trying. The plan was to try and degrade the military before you then go and try and that failed. Otherwise, if you secure the Strait, all of their military operations intact, then you are that is a suicidal mission. Well, no, it's a very simple insurance policy, isn't it? You put your navy there so that you can't close the strait. No, but if you don't degrade the military, then they've got all their weapons and everything to fight. Well, they didn't degrade the military, did they? Well, no, but that was the plan. So what and it failed. Well, okay, you may say that, but their plan was to degrade the military in Iran first, and then try and secure the strait. No, they definitely have, Sebastian, degraded the military, and that was the point in using highly sophisticated, very precise weapons. Now, there was only a window of opportunity to do that because these weapons are highly expensive and they're slow to manufacture. So we knew we had a 6 weeks window, and we did vastly degrade the Iranian military. Agreed. What we didn't expect was Iran's talent, maybe, for hybrid asymmetric warfare, which involves financial pressure and the Straits of Hormuz and what's going on there. And they've hung out for a lot longer than anyone thought. And that is creating a big problem. And at the same time, you've got this whole situation going on with Lebanon and Israel, exerting its military might. Now things have reached a head where Iran has bombed or sent a strike into Israel tonight. I'm told that Israel may not respond until tomorrow, but Netanyahu is under a great deal of pressure domestically to respond. And he is now being held off by Donald Trump, who doesn't want this to happen because he wants some sort of deal to go through. The problem is, as you said, Paul, we don't really know where we are with this deal. Sometimes we get good smoke signals, sometimes we get poor smoke signals, but nothing seems to be moving forward, although Trump says, yeah, I see light at the end of the tunnel, but is that happening? So everything's Iran in the Middle East. Hamas, Hezbollah, of course, Hezbollah in Lebanon, and Hezbollah attacked Israel very quickly after the US went in at the end of February, beginning of March, and that's because they are paid for and supported by Iran. So it looks as if Lebanon has attacked Israel, or Iran has attacked Israel, or Hamas has attacked Israel. It's all Iran. And what's very interesting is the way they've managed to totally gaslight the rest of the Middle East to supporting them. I have good friends that are Lebanese who totally hate Israel. I mean, they probably wouldn't admit it publicly, but I know that they do. And the reason that they do is because they see their family members getting killed and harmed. All right, listen, we'll still follow that story closely, but coming up, Sir Keir Starmer will announce a ban on harmful social media platforms for under 16s. I'm not sure who's talking about that right now, but he is. This is Alex Armstrong Tonight, Late Edition. I forecast a perfect holiday in the sun. Weather looking good then. For sure, and no worries about our travel insurance. All Clear Travel sponsors GB News Travel Destinations forecast. Hi there. If you're jetting off to the Mediterranean to escape the unsettled weather in the UK, then you won't be disappointed. Plenty of hot sunshine is on the way for most. Few isolated showers, perhaps for Greece. In
inland parts of Turkey, Albania and Montenegro, but most of the Mediterranean will be dry, hot and sunny on Monday, with very little in the way of cloud at all. A bit more in the way of cloud perhaps for Madeira, a cooler northerly flow here, likewise for the Canary Islands, but still some warm if not hot spells of sunshine and blue skies and hot and sunny weather for most in the week ahead. All Clear Travel Insurance sponsors GB News Travel Destinations forecast. I'm Stephen Nixon, and thanks for joining us on GB News, Britain's news channel. At GB News, we love to hear from you, our loyal community. So drop us a line at gbnews.com/yoursay. There, you can talk to each other and also to the presenters live on air. gbnews.com/yoursay, because GB News is your channel, Britain's news channel. 5 hosts, 5 opinions, 5 fearless debates, 5 unfiltered takes on the day's news. 5 reasons not to be anywhere else on Saturday night. This is the Saturday 5. You got me. You got me good there. Britain's biggest Saturday night TV show. It's not a bad brand. Yeah. Uncensored. Very, very, very synchronized on the unpredictable. What did she say? Can you translate it for us? And always entertaining. But how can a country go from being led by William Wallace? Saturday nights from 6 p.m. only on GB News, the People's Channel. Britain's news channel. You're going to want to stay tuned, trust me. Some people enjoy lazy Sunday mornings, but not me. What's the truth of the matter? So that's a very live question. Would you support him if he waters down these plans? Before the spin sets in, I'll be getting to the truth. This is personal. No soft questions, no easy answers. It's one thing if the state has rules in this country. It's another thing whether the police and others actually police them. Setting the agenda and holding those in power to account. You can't really blame her if the system is set up this way. You will not want to miss it, trust me. The Camilla Tominey Show, Sundays from 9:30, only on TV News. Cold mornings, To warm family brunches, from football to tennis in the car. in the kitchen. GB News Breakfast is there with the stories you need and the conversations that matter. Anyway, let's talk business. Well, it has been a historic night in British politics. It's astonishing. We're here again to start your day just right. GB News Breakfast, Every morning from 6 a.m. only on GB News. Britain's news channel. I'm Mike Portillo. This is GB News, the People's Channel, Britain's news channel. Welcome back to Alex Armstrong Tonight, latest edition with me, Nana Aquia. This is GB News, Britain's #1 news channel. Now, the Prime Minister is preparing to announce a ban on harmful social media for under-16s. The Times are reporting that on their front cover. They said that Starmer is looking to outlaw high-risk platforms whilst allowing children to use safer forms of social media. Well, let's get the thoughts of my panel: journalist and broadcaster Linda Doobly, former Labour Councillor Sebastian Selleck, and GB News contributor and comedian Paul Cox. But who wants to go first with this? Oh, let's go. I don't mind. It's interesting, this, because we've been discussing it, for quite a long time. And as we were discussing in the break, it's already failed in Australia under the guise it's likely to be implemented in the UK, which does beg the question, why would we do it now at all times? There is an important question mark here about whether children benefit from social media at all. My view is that they don't, having brought up a teenager. I don't believe that there's any benefit from them, particularly up to about the ages of 13 or 14. My daughter's now at A-level age, and I guess she's not quite an adult yet, but she can make decisions. She's also got enough education behind her to hopefully to make decisions about the real world, and that's partly my job, and that's partly her mum's job. But just to do this, they're going to work around it. That's the point. I think banning stuff never works, and I think there'll be a lot of effort and money spent on this when perhaps we should be looking at other means and ways. Well, it looks like, I mean, the reason he's kind of focusing on this is because he's been speaking to bereaved parents who have lost their children through, awful suggestions on social media. But I would say that even on the safest platform, you can't
really escape these sort of influences because they go sort of undercover, don't they? I must say, Nana, that I've got 3 children, they're adults now, but I wouldn't like to have very young children now. I would hate to be dealing with this. I think everybody realises it's a really corrosive and harmful issue. It's just that no one knows effectively how to deal with it. So I think you've got a big element here of performative politics where Sir Keir Starmer and his government want to be seen to be doing something because they're coming under great pressure, particularly from those parents who've actually lost children to suicide. And so they thought, well, Australia's done it, and now we should do it. We should have a ban. But the problem is, I think that all the kids are far more far more well versed in this than all the politicians. Politicians half of them don't understand what's going on at all. Sorry, Cyril, so you're talking about there's one other thing to say, and that's that I've said this for a long time. The generation we're currently trying to ban will be the generation that figure out how to solve this problem. Because we all sit here as adults, grown-ups. We, particularly us three here, I don't know about you two because you're quite a bit younger, but we existed in a world where this didn't exist. So we've learned it as well. We've learned it as an adult. These kids are going to have to, poach a term gamekeeper at some point, and they're the ones that are going to help us, not the Keir Starmers in this world right now. Yeah, and look, I think that points to the reality here, which is that we're conflating 2 issues. One is the algorithm, that's a relatively new thing. It really came in around 2020 when TikTok took off and the other platforms copied it. And it moved from showing you things that people in your network were posting to the interests that you showed, which is a huge problem. I think we should regulate that and, if anything, stop young people from being able to use algorithmic content. I think that's a real danger. The other part of it is just purely what you can access on the internet. And I grew up on the internet. I was probably the first generation to do so. And I saw all sorts of weird stuff growing up because I went out and found it. I was curious, and for better or for worse, and we all did. And that is not a new problem. And if you're going to police that, you're going to have to find a very creative way of doing it because children, as I think we've all said at this point, know how to find that stuff. But it's the algorithm where I'll be focusing on. And I think about the parents that are buying this stuff for the kids. I mean, you're buying them iPhones and phones that have smartphones that can access it. I just don't feel parents can sort of absorb themselves or more responsibility. And I also do believe that children actually will learn about all the pitfalls in social media, which I think is important. What if you don't want somebody, it's like somebody who's never been exposed to sugar, you take away sugar all their life, then what are they going to do? They're going to stuff their faces with it. That's like my younger brother's children, they haven't eaten sugar because he's denied it for all these years. You wait till they try it. I tell you what, my three children that are all grown up now, they've all left social media, all of it, every platform. They just don't do it. Exactly. They find it, corrosive, and in fact they find it a bit boring. Yeah. So that's what I'm saying. What I'm saying is, this generation who are growing up with it from the start will learn all about it, and it'll be just a normal part of their literally DNA. So by the time that they get to the age that we are, they were like, oh, that's stupid, don't do that, ignore that. They will get to a healthy age, and they will know what to ignore and what not. What to. We also always talk about this within the context of children and young people. There are many, many adults, myself included, who are addicted to social media because the algorithms are built to be addictive, and that is a huge problem. The level of attention we're paying, the level of our attention span shrinking is phenomenal. I think that's going to be a real societal issue if we don't get a grip on that. Did you say you are addicted? I think I am, yeah. I don't know whether I am. I can take it or leave it, I'll be honest. Especially X, I'm sorry, but that's turned into a cesspit. Right, coming up, Sir Keir Starmer has been given a stark warning on Britain's defence by a former NATO chief, but we'll listen. Stay tuned, you won't want to miss that. This is Alex Armstrong Tonight, late edition with me, Anna McQueen. Hi, I'm Michelle Dewberry, and my show is your opportunity to cut through all the noise and dive in headfirst to some robust debate. Ideas clash. Situations. You're deliberately avoiding my point. Nothing's held back. If you think this is the end of it, wait for more. And we do not shy away from the difficult stuff. Sometimes I want to shake people. I say, if only you understood. So join me on Dukes and Kerr weeknights at 6 p.m. only on GB News, Britain's news channel.
From the school run to the home run, watch a new show for all of Britain. He can say whatever he wants. A straight talking show where all voices are heard. And when are we going to stop talking about smashing the gangs and actually do it? The stories that matter in every part of our country. It's a bit of a crash landing there for your chance. Bold, fearless, living up for you. That's me, Martin Dorby, 3 p.m. till 6 p.m. weekdays here only on GB News, the People's Channel, Britain's news channel. At GB News, we love to hear from you, our loyal community. So drop us a line at gbnews.com/say. There, you can talk to each other and also to the presenters live on air. gbnews.com/yoursay. Because GB News is your channel, Britain's news channel. You want to know what's really going on in the corridors of power? Labour don't know what to do with half time, so that makes you quite lethal in the chamber. Get behind the headlines with Chopper's political podcast. Join me, Chris of Hope, as I sit down with the great and the good of British politics. We'll see where this really takes us. These are the stories shaping our nation. Chopper's political podcast, available now on all platforms. Listen in and stay ahead. Join me, Nana Queer, for an informative, interactive news programme with difference. It's fun. No, you didn't say that, Dave. No, I'm so surprised. I think there's an element of truth to that. Please join me from 3 p.m. every weekend on GB News, Britain's news channel. Breaking news, live updates, stories that matter. From the heart of the GB newsroom to every corner of Britain, with our team of dedicated journalists across the UK. GB News Bulletins are there to deliver the latest news that matters to you. Bulletins on GB News, the People's Channel, Britain's news channel. From cold mornings To warm family brunches, from football to tennis in the car, in the kitchen. GB News Breakfast is there with the stories you need and the conversations that matter. Anyway, let's talk business. Well, it has been a historic night in British politics. It's astonishing. We're here again to start your day just right. GB News Breakfast, Every morning from 6 a.m. only on GB News. Britain's news channel. Welcome back to Alex Armstrong tonight. Now, we were talking about banning social media. I just have to read this comment by Joan, who said the best antidote to social media is real life. Real hobbies, real interest, real opportunities and interest, real friends. You're so right, Joan. Right. Well, look, come on, let's move on to this, because this is, this will affect us all. The Daily Mail are reporting that Keir Starmer faces a blood cost if Labour keep dithering on defence. A former NATO chief has told the Prime Minister the country could face catastrophic costs unless they move immediately. Well, joining me now, journalist and broadcaster Linda Duberly, former Labour councillor Sebastian Selleck, that wasn't somebody else, that was Will, I think, waiting in the wings, and also GB News contributor and comedian Paul Cox. All right, Sebastian Selleck is Paul, I think. Okay, right, now look, this is an interesting one, because what they're saying in this piece is that it's on the Daily Mail, and it's saying spend now on defence or we will pay a cost in blood. Britain faces a blood cost if Labour keeps dithering on defence. Keir Starmer was warned last night. The former NATO Chief General Sir Richard Shirreff has said that the country could suffer catastrophic costs unless the government moves to shore our defences up immediately. Because, as you know, we've got 5 ships. They are supposed to be the ones that will help to protect us from nuclear warfare, and I think assist our nuclear subs. And, well, unfortunately, they're all in dry dock. And one ship that we sent out has actually broken down as well. I think Dragon HMS Dragon, yeah. It's doing okay, isn't it? There is a lot of water at sea, so that is a massive problem, Nana. It has a water problem. Which is a shame if you're a ship. Yes, absolutely, yeah. Look, this is a bit of a pet subject of mine. I know it is of Linda as well, because both of us have some connection to the military in some way, particularly contract military. And the first thing I always want to say is, by the way, the 2.5% or 3.5% or whatever it is that any government in recent time has said they're committing is largely made up of
things like a nuclear deterrent, pensions, etc. We are not spending all of that on our defence. We're supporting that on a bunch of other things. Now, Chamberlain is not much talked about when it comes to World War II because he was in before and in after. But in 1937, Chamberlain came in and he identified very quickly that we had a massive problem and doubled the defence budget. Had he not done that, Winston Churchill in 1939, who was still underfunded, would not have had any chance of fighting the war, and indeed, obviously, winning it. Much in the end to our financial detriment, of course. But right now, we are at a pivotal moment, and it's going to take, again, strong leadership to say, I don't care how much money you've committed to, let's just say, benefits. We need to add more percentage. It doesn't need to be 5%, it's about 8 or 9%. Yeah, I totally agree. I mean, poor Sir Richard Sheriff must be exhausted with how many warnings he has made so far this year. The fact of the matter is that our defence investment plan is very overdue. Now, apparently, there's going to be some announcement before July the 7th with the big NATO summit in Turkey taking place, and hopefully we will hear something then. But we simply cannot ignore this any longer. We've got a threat from China, we've got a threat from Russia, we've got problems in the Middle East. We simply have to start investing in our military, and I'm sorry, there is only so much money to go round. And the fact of the matter is that our defence spending should be at around 3.5%, because of course there's a lot of that expenditure goes elsewhere other than weapons, so it should be higher. Poland's, I think, is something like, it's over 5%, it's pushing towards 8%, biggest in Europe. If you've ordered Russia. Of course you would, but you know, the world is a very small place. I think we need to start spending a lot more money on our defence, and the fact is it's got to come from somewhere. Well, that's the question, isn't it? Like, we can all agree that we should spend more on defence. It's a very well-timed intervention here as we get the defence investment plan on Thursday, I think it is. But where's that money going to come from? It's a lot that we Net zero. Welfare. All right, listen. It's funny. There are a lot of people. You want to know where it's coming from? We've talked about zero and welfare. Right. Well, did you catch this masterclass on speaking the language of horses? Speak English, German, and Nay. Yes. Can you teach us some Nay? Yes, what would you like to say? I'd like to say, hello, my name is Annie. Yeah. Okay. I don't know how to do that. Yes, well, the more you know. Now you can introduce yourself in. I do the horse language quite well. Very good. All right, well, listen, let's check out tomorrow's front page. Let's run through them. The front of the Eye paper, Burnham set to challenge Starmer within 2 weeks of if he becomes an MP. The Daily Express, Britain won't send us back vote criminals. That is the exclusive that we had earlier this evening. Make sure you have a look at that front cover. Daily Mirror, for Sam and all the kids we've lost. The Telegraph leads with Iran fires missile barrage into Israel. The Guardian, Iran fires wave of missiles at Israel in response to strikes on it. Metro, thanks but no yanks. The Sun, Katie Price exclusive, tell me the truth, Lee, or I'll divorce you. Daily Mail, spend now on defence or we will pay the cost in blood. Times, Starmer, ban on harmful social media ban for children. Well, there you have it. That is it. Those are tomorrow's front pages and that exclusive. Thank you very much to my brilliant panel. Sebastian Salek, thank you very much. Linda Dewberry, thank you very much. And Paul Cox, thank you to you as well. Thank you. And a huge thank you to you at home for your company. I look forward to seeing you, well, on Friday for Good Afternoon Britain, and then back on Saturday, same time, same place. That's all we've got time for. Up next is The Late Show Live, hosted by Will Kingston. Thank you, Nana. Well, here we go again. Missiles are raining down on Israel in response to their attacks on Hezbollah in Lebanon. We're going to be asking whether or not this fragile ceasefire is officially over. We are also not losing focus on the Henry Novak tragedy. We're going to be looking at the great intellect of our age, David Lammy, who has rebuked J.D. Vance for his comments on the matter. I think J.D. Vance was right to speak up. We'll be discussing that on The Late Show Live. Expect warm spells with the odd rude interruption. Box Boiler sponsors the weather on GB News. Good evening and welcome to your GB News weather update from the Met Office. It's still going to be an unsettled end to the weekend, which will continue into
the second week of summer, so plenty of showers around, but there will be some brightness in between. Now it's all thanks to this low pressure system we've got up towards Iceland, which is bringing this wavy frontal system towards Northern Ireland and Scotland through this evening. Ahead of that, it is cloudy, there is some patchy rain, it is mostly light around these parts, but across the Irish Sea we've got this band of heavy rain moving into Wales and the West Country into the early hours of Monday morning. It is going to be a relatively mild night, most places staying into double figures. Across Northern Ireland, where we have some clearer skies, it will feel rather fresher, so we could even see temperatures around the mid-single figures early morning. The first thing in the morning across the southeast, there will be some patchy rain, a few showers here, but again heavy across central England. Quite a nice start for Northern Ireland, some nice sunshine to begin the new week, and across western Scotland we'll have some sunnier spells as well. A bit cloudier out towards the east, but that will slowly start to clear off through the morning and into the afternoon. Now, we do want to keep an eye on these showers across central and eastern England as they do move their way towards East Anglia. They are likely to turn heavy, maybe even the odd rumble of thunder. We could see up to 20 millimetres of rain falling within a couple of hours. But elsewhere, some nice sunnier spells. It will feel rather fresh within that sunshine. Temperatures on the mid-teens, we could get an 18 or 19 across the very far southeast. But Tuesday is going to be much of the same. It will be a nice start again across the southeast, but showers developing into the late morning and into the afternoon. Some of these showers again will be heavy and likely to bring the odd rumble of thunder, chiefly up towards the north. But unsettled through the week, showers of plenty and temperatures on the cool side for the time of year. Expect warm spells with the odd rude interruption. Box Boiler sponsors the weather on GB News. I'm Andrew Pierce. This is GB News, the People's Channel, Britain's news channel. 5 hosts, 5 opinions, 5 fearless debates, 5 unfiltered takes on the day's news. 5 reasons not to be anywhere else on Saturday night. This is the Saturday Night. You got me. You got me good there. Britain's biggest Saturday night TV show. It's not a bad brand. Yeah. Uncensored. Very, very racy tonight. Unpredictable. What did she say? Can you translate it for us? And always entertaining. And how can a country go from being led by William Wallace? Saturday nights from 6 p.m. only on GB News, the People's Channel. Britain's news channel. You're going to want to stay tuned, trust me. Some people enjoy lazy Sunday mornings, but not me. What's the truth of the matter? So that's a very live question. Would you support him if he waters down these plants? Before the spin sets in, I'll be getting to the truth. This is personal. No soft questions, no easy answers. It's one thing if the state has rules in this country. It's another thing whether the police and others actually police them. Setting the agenda and holding those in power to account. You can't really blame her if the system is set up this way. You will not want to miss it, trust me. The Camilla Tominey Show, Sundays from 9:30, only on GB News. Westminster's full of talk, but out here is the real world. That's it. This is where it matters. Real people and real lives. That's what politics is all about. Trump made a good start. No. Straight answers, no spin, just a couple of lines. How many figures have we got up? About 10. So join me for the answers, real world, every Friday at 7 p.m. on the People's Channel, Britain's news channel. From the school run to the home run, watch a new show for all of Britain. He can say whatever he wants. A straight talking show where all voices are heard. And when are we going to stop talking about smashing the gangs and actually do it? The stories that matter from every part of our country. It's a bit of a crash landing there for your channel. Bold, fearless, standing up for you. That's me, Martin Dorby, 3 p.m. till 6 p.m. weekdays here only on GB News, the People's Channel, Britain's news channel. Breaking news, live updates, stories that matter. From the heart of the GB newsroom to every corner of Britain, with our team of dedicated journalists across the UK, GB News Bulletins are there to deliver the latest news that matters to you. Bulletins on GB News, the People's Channel, Britain's news channel. I'm Bev Turner. Thank you for joining us on GB News, the
People's Channel, Britain's news channel. Good morning. Iran launches a fresh wave of missiles into Israel. Well, it comes as the IDF struck military targets in Iran overnight in retaliation for the Iranian regime firing around 10 ballistic missiles into northern Israel. Well, what will this mean for President Trump and his efforts to reach a permanent ceasefire? Elsewhere, Labour launches their tech revolution in a bid to increase accessibility to working people. It comes as Sir Keir Starmer is expected to ban social media for under 16s in the next 10 days. Elsewhere today, President Trump is considering buying the Chagos Islands as US officials draw up plans to bypass Britain. The son of the British couple detained in Iran on espionage charges will be joining us live on our programme as he calls for the government to consider a prisoner exchange. That's as his parents continue their hunger strike. As Boy George accuses politicians of spreading division instead of making Britain better, we're going to be debating this morning, should politicians get on with their jobs and stop using social media? And sport this morning in cricket, England beat New Zealand in a strange, short first test. Alexander Zverev throws off the best player ever to win a Grand Slam tag. And also, who will the Pope support in the World Cup? It's been a pretty wet start to summer so far, but will we see the return of any sunny spells? Join me for all the latest later. Good morning, just gone 6 o'clock. I'm Ellie Costello. And I'm Mark White. This is GB News Breakfast. Good morning to you. This is going to be a programme that is going to be dominated by breaking news. We've had breaking news in the past few minutes, haven't we, Mark? Yes, indeed. You remember, of course, that this started with ballistic missile attacks from Iran late last night, a number of waves of attacks, and then Israel retaliating in the early hours this morning with airstrikes on 10 targets in Iran. Now we are seeing fresh waves of ballistic missile attacks coming from Iran, and the IDF have just posted that initial reports say a short while ago the Israeli Air Force struck several targets at the petrochemical complex in Mahashar in southwestern Iran. So ongoing strikes now from the Israelis as well. And that's a concern, of course. There's the potential, Ellie, for this to escalate. If it can be contained, the peace talks can continue. But if it grows and expands, then it's very worrying indeed. Well, breaking in the past hour, Israeli Defence Forces have said a second wave of Iranian missiles has been fired towards Israel. Yes, as we said, it comes after the Israel conducted strikes against military targets in western and central Iran, hours after Iran fired that salvo of missiles at Israeli targets in retaliation for an attack on Beirut's southern suburbs. Well, let's cross straight to Tel Aviv. We're joined now by GB News reporter Marcus Donaldson, who's there for us. Morning to you, Marcus. What kind of night have you had? Well, actually, it was a rather peaceful night. So we had those, as you see, those strikes in northern Israel, and we were just be aware of that. And then about 6 a.m., local
time here, which would be about 4 a.m. for you. Got this alert through my phone. There's incoming. Get to our bunker. So we all went to our little safe room in our floor hotel and waited it out. So those were warnings, red alerts all over Central Israel, Tel Aviv, Jerusalem, and that lasted for 20 minutes. And that obviously came after, as you say, those Israeli strikes ran overnight. I say about 20 minutes we were given the all clear, came back, and then about half an hour later, another alert comes in. We're back in there. So back out again in the hotel room. We're just currently waiting. A few plans today, very much up in the air. So yes, it seems to be mostly at the moment. We had air raid sirens here, and the first strikes at 6 a.m. So they were ringing out across the Tel Aviv skyline. I didn't hear anything at the hour later one, but it's very much everyone kind of here just waiting for the next shoe to drop, I think. And Marcus, for many of our audience, they probably don't appreciate just how on edge Israel constantly is, and the fact when we get into these moments of tit for tat strikes, there are multiple alerts that go out. You've got seconds, minutes at most to get to the shelter. That must be very disconcerting. It certainly is. I mean, it's one of these things where it was almost interesting speaking to people actually at the shelter. It is almost something that it's like you say, it's a regular occurrence for them. But it is, even though it is something that happens with some regularity, you can't treat it as something that happens with regularity. It has to be something you have to respond because you just can't take that risk. So yes, and at the moment there's alerts over the south, and looking like rocky for just now. But again, as you say, it's that constant vigilance, and we're just waiting to see what's going to happen. Marcus, when you're talking to people in the bomb shelters, are you getting a sense that they want this ceasefire to hold, or are you getting a sense that they're aware of this potent threat that Iran poses to them, and they actually want to see the job done? I do think there's a clarion. People, I think that people appreciate the threat, and obviously there's a certain level of exhaustion with what's going on. But at the same time, of course, people do. I think people seek normality, and whatever that would cost. But again, I think with different people, you're going to get different opinions. But certainly, the people I spoke to, it was just a case of here we go again. But I certainly think there's obviously some feeling that this has gone on far too long. But to what end?